Xin chào các bạn. Bây giờ tôi đang bán bánh mì vui cô Huế và bằng của tôi. Chúng tôi sẽ bánh mì nhưng mà tôi có bao giấy không có giòn bao in lông không thích bao linh không tốt cho môi trường. Let's go, here we go. Xin chào, muốn bánh mì không? Bánh mì gì? Bánh lắm. Hả? Bánh lắm, ok. Không sao. Có. Ok. Anh ăn cay có khỏi. Pate? Không có pate? Không pate. Bánh bột lọc. Một lọc. Tốt. Ok. Rau dưa. Ok. Hả? Nhưng mà hôm nay tôi sẽ bán bao giấy. Rất tốt cho môi trường nhưng mà em phải hai cặp. I don't think you're liable if they want. They won't come back on you. But if they're on social assistance, that's a problem. Đúng rồi. Government man. No. Cảm ơn em. Xin chào. Tôi sẽ hỏi người khác, ok? What do you want? This is like a typical Vietnamese banh mi. So many Vietnamese eat it for the breakfast. So. Tu hả? Tu. Hai cái và bao dài. Hai cái 20 với thêm cái bao 22. One year already. One year in where? Yeah. And I'm learning Vietnamese and I'm enjoying it. Rất tốt cho môi trường và bảo vệ môi trường. Anh muốn mua à? Không muốn. Ok, good so. Bánh mì không? Ăn? Không muốn? Không. 2.000. 2.000. Rẻ. Rẻ. Ôi, tặng luôn 5.000 nha. 5.000? Ok. Người đại. Lần sau lại mua. Hả? Mai lại mua. Mai lại mua. Ok. Dễ. Ok, nice. Tu cho bánh đó. Ôi trời. Ôi trời. Xin lỗi. Xin chào, muốn ăn bánh mì không? Không? Tại sao? Không đòi. Không đòi ai. Nhưng mà rất tốt rẻ, vui chín. Và ông sẽ giúp môi trường. Hôm nay tôi sẽ bán bao giấy, không hi lông. Bao. Yêu không? Bao không có tiền. Không có tiền. Có hai tiền? Có hai tiền? Hai tiền? Có? Hai tiền? Hai tiền gì? Hai tiền.
Hai tiền rất tốt cho môi trường. Có 2 tiền? 2 tiếng thôi. Làm gì? 2 tiền. 2 tiền rất tốt bảo vệ môi trường. Hiểu không? Hiểu. Có 2 tiền. Làm Bánh mì, ok bánh mì. Tôi sẽ làm bánh mì cho ăn. mua bánh mì để hắn làm cho 2 tiếng là hiểu không? Mua? Mua không? Không rồi. Nhưng mà anh có thể mua dài. Không rồi. Ok được. Xin chào anh. Xin chào anh. Anh muốn bánh mì không? Muốn? Ok. Đấy. Yes. bánh mì Yes. nó bán trên sáng á là bán giúp đó không phải vì We no money. I believe you should Okay. So I just finished 2 hours of selling banh mi and I'm tired. Now I have to go again to work, huh? Sợi dây, giúp, bao tê, quay chớp. Hôm nay bán bao nhiêu? bán bao nhiêu? Hôm nay bán được mới được 90 ổ. 90. 90 lấy 100 ổ mới bán được 90. Còn đây là hơn bán được hơn 90 rồi. 90, 90? 90? Bán từ sáng khi 6 giờ từ 1 giờ bây giờ bán khi 6 giờ. Thế, need bán nhiều. Bán mình nhiều. Ai đâu ai? Bán mình rồi. 90 ổ rồi. Ok. So, rất tốt. Bán nhiều hả? Bao nhiêu tiền một ngày? Một ngày á bán được 650, 650.000. 50.000. Trứng chục ổ là vì mình bán cả mì 7.000. Rồi mấy người họ mua mì không bỏ nhân là cầm một ổ đến 2.000 thôi. Cho nên là mới bán được 650. Ok. Chúng ta đã làm tốt. Dạ rồi. Ok. Cảm ơn bạn.